Quang Đẩu xin chào các bạn. Hiện nay là Quang Đẩu đang ở Phan Thiết, thành phố Phan Thiết, Bình Thuận. Và có được nghe tin ca sĩ Phi Nhung qua đời ngày 28 tháng 9 năm 2021. Thì nhà thơ Thạch Thảo cũng đã có một cái nỗi xúc động về ca sĩ Phi Nhung, cho nên có viết một cái bài thơ là xin cho tôi được khóc một lần. Qua đó thì Quang Đẩu cũng ngâm nga đôi từ và phẩm ý thơ của nhà thơ Thạch Thảo, và Quang Đẩu đã phổ nhạc. Và hôm nay là ngày mà ca sĩ Phi Nhung được cầu siêu ở tại California, ở chùa Hợi Quang. Quang Đẩu cũng xin là chúc mọi người cầu nguyện sao cho Phi Nhung mau về cõi Phật, để chúc mọi người yên lành trong cuộc sống và cả trên toàn thế giới, vì cái dịch bệnh Covid-19 đã gây ra bao nhiêu tang thương, tang tóc trên trái đất này. Và đối với Việt Nam của chúng ta thì ca sĩ Phi Nhung là một người công chúng đã được nhiều người yêu thích, và đến hôm nay là xin mọi người cũng cầu nguyện sao cho Phi Nhung về trời yên bình, niên viễn. Và chúc mọi người là hôm nay làm lễ cầu siêu và viếng tang lễ Phi Nhung được là yên lành trong chùa Hệ Quang. Xin thành thật cảm ơn. Và Quang Đẩu cũng gửi lại những lời ca tiếng hát của mình trong cái đoạn clip này, có hình ảnh của Wendy là ôm tro cốt của mẹ Phi Nhung khi Việt Hương về Mỹ, đã ôm tro cốt này cùng hai vợ chồng trao lại cho Wendy và khóc nức nở tại sân bay. Và mình thành thật xin cầu cho Phi Nhung một lần nữa: Phi Nhung ơi, hãy mau về trời sống miên viễn và an lành, không vướng bận chuyện đời. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô. Xin cho được khóc một lần, có tấm lòng bao la Phật, bàn tay thiện nguyện ân cần, điệu ru phù sa sông nước, tình người bát ngát mênh mông. Hôm qua Sài Gòn đã khóc, khắp trời nghẹn nghẹn tiếc thương, những con mồ côi của mẹ về đâu lạc lõng vô thường. Phi Nhung, ca sĩ, nàng về bỏ lại quen đi, đứa con cuối trời núm ruột, bạn bè thân thuộc quốc quay. Nàng mang tấm lòng của biển, đi rồi còn lại giọng cắt, mắt buồn, ý thương ngang ngắt, quấn quýt trầm hương lụa là. Thương nàng tài hoa phận bạc, cả đời vất vả đa đoan, thương nàng thương thương quá độ, xin cho được khóc một lần, xin cho được khóc một lần. Thank you.
Nam Mô A Di Đà Phật. Nam Mô